chi tiết cái cách làm ha. Giấy nhún thì mình sẽ cắt với cái chiều dài là 80 cm và cái chiều rộng đó thì nó là 10 cm. Như vậy thì mình sẽ hướng dẫn cách làm cho các bạn gấp ra nằm luôn. Và sau đó rồi sẽ gấp cái phần này lại, gấp như thế này, vuốt đó. Sau đó mình sẽ gấp tiếp một vuông góc như vậy, ép nó xuống và tiếp tục gấp vuông góc. Và ngón tay cái mình của ngón trái mình sẽ bỏ ra, ngón cái này bắt đầu vặn hai hướng ngược chiều nhau, tay phải mình vặn ra, tay trái mình vặn vào. Như thế tiếp tục thì mình có như thế này. Keo sữa này mình sẽ quấn lại cái đài hoa, quấn thật chặt. Lấy cái giấy màu xanh này nè, mình làm cái đài hoa, mình sẽ gấp lại như này, rồi mình sẽ cắt khoảng là 4-5 cm. Hy vọng với những nguyên vật liệu và những bước hướng dẫn cơ bản vừa rồi thì các bạn nam có thể tự tay mình làm một món quà thật ý nghĩa để dành tặng cho những người nữ mà mình yêu thương nhất. Xin chúc tất cả các bạn có một ngày 8 tháng 3 thật vui và nhận được thật nhiều điều bất ngờ nhé.